Vậy, rất cảm ơn Peter vì đã tham gia cùng tôi hôm nay. Tôi nghĩ rằng nhiều người biết đến bạn như một nhà nghiên cứu nổi tiếng về học máy, học sâu và robot. Tôi muốn mọi người nghe một chút về câu chuyện của bạn. Làm thế nào bạn lại làm công việc mà bạn đang làm? Đó là một câu hỏi hay. Và thực ra, nếu bạn hỏi tôi khi mới 14 tuổi rằng tôi mong muốn làm gì, thì có lẽ đó sẽ không phải là điều này. Thực tế, vào thời điểm đó, tôi nghĩ trở thành một cầu thủ bóng rổ chuyên nghiệp sẽ là con đường đúng đắn. Tôi không nghĩ rằng tôi đã có thể đạt được điều đó. Một vài người trong lĩnh vực học máy đã bỏ qua chuyện bóng rổ không thành công. Vâng, điều đó đã không thành công. Chơi bóng rổ rất vui, nhưng nó không thành công để biến nó thành sự nghiệp. Vì vậy, những gì tôi thực sự thích ở trường là vật lý và toán học. Và vì vậy, từ đó, có vẻ khá tự nhiên khi học kỹ thuật, đó là ứng dụng vật lý và toán học vào thế giới thực. Và thực ra sau đó, sau khi tôi học đại học về kỹ thuật điện, tôi thực sự không chắc phải làm gì vì, theo đúng nghĩa đen, bất cứ điều gì liên quan đến kỹ thuật đều có vẻ thú vị đối với tôi. Giống như hiểu cách mọi thứ hoạt động có vẻ thú vị. Cố gắng xây dựng bất cứ thứ gì đều thú vị. Và theo một nghĩa nào đó, trí tuệ nhân tạo đã thắng thế vì có vẻ như nó có thể bằng cách nào đó giúp tất cả các ngành theo một cách nào đó. Và nó có vẻ như, bằng cách nào đó, ở cốt lõi của mọi thứ. Giống như nếu bạn nghĩ về cách một cỗ máy có thể suy nghĩ, thì có lẽ đó là cốt lõi của mọi thứ hơn là chọn bất kỳ ngành cụ thể nào. Tôi đã nói AI là điện mới. Nghe có vẻ như phiên bản 14 tuổi của bạn đã có một phiên bản trước đó của sự kiện đó. Trong vài năm qua, bạn đã thực hiện rất nhiều công việc trong lĩnh vực học tăng cường sâu. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Tại sao học tăng cường sâu đột nhiên cất cánh? Trước khi tôi làm việc trong lĩnh vực học tăng cường sâu, tôi đã làm việc rất nhiều trong lĩnh vực học tăng cường. Thực ra là với bạn, Andrew, tại Stanford. Tất nhiên rồi. Và vì vậy chúng tôi đã làm việc trên chuyến bay trực thăng tự động. Sau đó tại Berkeley, với một số sinh viên của chúng tôi đã làm việc để giúp một robot học cách gấp quần áo. Và điều đặc trưng cho công việc là sự kết hợp giữa việc học cho phép những điều không thể thực hiện được nếu không có việc học, nhưng cũng có rất nhiều kiến thức chuyên môn kết hợp với việc học để làm cho điều này hoạt động. Nó rất thú vị bởi vì bạn cần kiến thức chuyên môn. Điều này rất thú vị để có được. Nhưng đồng thời, nó rất tốn thời gian cho mọi ứng dụng mới mà bạn muốn thành công. Bạn cần kiến thức chuyên môn cộng với kiến thức chuyên môn về học máy. Đối với tôi, đó là vào năm 2012 với kết quả đột phá ImageNet từ nhóm của Jeff Hinton ở Toronto, Alex Smith, cho thấy rằng học có giám sát đột nhiên có thể được thực hiện với ít kỹ thuật hơn cho lĩnh vực này. Có rất ít kỹ thuật thị giác trong Alex Smith, khiến tôi nghĩ rằng chúng ta thực sự nên xem xét lại việc học tăng cường theo cùng một quan điểm và xem liệu chúng ta có thể làm cho phiên bản sâu của học tăng cường hoạt động và làm những điều thú vị tương tự như những gì vừa xảy ra trong học có giám sát hay không. Và vì vậy, bạn biết đấy, có vẻ như bạn đã nhìn thấy tiềm năng của học tăng cường sâu sớm hơn hầu hết mọi người. Vậy bây giờ, nhìn về tương lai, bạn thấy điều gì tiếp theo? Dự đoán của bạn cho một số cách tiếp theo để đến trong học tăng cường sâu là gì? Vì vậy, tôi nghĩ điều thú vị về học tăng cường sâu là theo một nghĩa nào đó, có nhiều câu hỏi hơn so với học có giám sát. Trong học có giám sát, đó là về việc học một ánh xạ đầu vào đầu ra. Nhưng trong học tăng cường, có khái niệm về việc dữ liệu thậm chí đến từ đâu. Vì vậy, đó là vấn đề thăm dò. Khi bạn có dữ liệu, làm thế nào để bạn thực hiện gán công trạng? Làm thế nào để bạn hiểu những hành động bạn đã thực hiện trước đó đã mang lại cho bạn phần thưởng sau này? Và sau đó là các vấn đề về an toàn. Khi bạn có một hệ thống thu thập dữ liệu, nó thực sự khá nguy hiểm trong hầu hết các tình huống. Hãy tưởng tượng một công ty xe tự lái nói rằng, chúng tôi sẽ chạy học tăng cường sâu. Rất có thể chiếc xe đó sẽ gặp rất nhiều tai nạn trước khi nó làm bất cứ điều gì hữu ích. Bạn cần các ví dụ tiêu cực để học hỏi, phải không? Bạn cần một số ví dụ tiêu cực bằng cách nào đó, vâng, và những cái tích cực, hy vọng. Vì vậy, tôi nghĩ rằng vẫn còn rất nhiều thách thức trong học tăng cường sâu về mặt giải quyết một số chi tiết cụ thể về cách làm cho những thứ này hoạt động. Vì vậy, phần sâu là phần biểu diễn, nhưng sau đó bản thân việc học tăng cường vẫn còn rất nhiều câu hỏi. Và điều tôi cảm thấy là với những tiến bộ trong học sâu, bằng cách nào đó, một phần của câu đố trong học tăng cường đã được giải quyết phần lớn, đó là phần biểu diễn. Vì vậy, nếu có một mô hình, chúng ta có thể biểu diễn nó bằng một mạng sâu và nắm bắt mô hình đó. Nhưng sau đó làm thế nào để tách mô hình vẫn là một thách thức lớn trong học tăng cường. Vì vậy, tôi nghĩ những thách thức lớn là làm thế nào để các hệ thống lý luận trong các khoảng thời gian dài. Vì vậy, hiện tại, rất nhiều thành công trong học tăng cường sâu là chân trời rất ngắn. Có những vấn đề mà nếu bạn hành động tốt trong khoảng thời gian 5 giây, bạn sẽ hành động tốt trong toàn bộ vấn đề.
Và vì vậy, một kỹ năng 5 giây là một cái gì đó rất khác so với một kỹ năng kéo dài cả ngày hoặc khả năng sống một cuộc đời như một robot hoặc một số tác nhân phần mềm. Vì vậy, tôi nghĩ rằng có rất nhiều thách thức ở đó. Tôi nghĩ rằng an toàn có rất nhiều thách thức về cách bạn học một cách an toàn và cũng như cách bạn tiếp tục học khi bạn đã khá giỏi. Vì vậy, hãy đưa ra một ví dụ một lần nữa mà rất nhiều người sẽ quen thuộc, xe tự lái. Đối với một chiếc xe tự lái, để tốt hơn một người lái xe. Trên thực tế, những người lái xe có thể gặp tai nạn nghiêm trọng cứ mỗi 3 triệu dặm hoặc một cái gì đó. Và vì vậy, phải mất một thời gian dài để thấy dữ liệu tiêu cực khi bạn giỏi như một người lái xe, nhưng bạn muốn chiếc xe tự lái của mình tốt hơn một người lái xe. Và vì vậy, tại thời điểm đó, việc thu thập dữ liệu trở nên thực sự khó khăn để có được dữ liệu thú vị đó, để làm cho hệ thống của bạn cải thiện. Vì vậy, có rất nhiều thách thức liên quan đến việc thăm dò, có liên quan đến điều đó. Nhưng một trong những điều tôi thực sự hào hứng nhất hiện nay là xem liệu chúng ta có thể thực sự lùi lại một bước và học cả thuật toán học tăng cường hay không. Vì vậy, học tăng cường rất phức tạp, thiết kế tín dụng rất phức tạp, thăm dò rất phức tạp. Và vì vậy, có lẽ giống như cách học sâu cho học, có giám sát có thể thay thế rất nhiều kiến thức chuyên môn. Có lẽ chúng ta có thể có các chương trình được học, đó là các chương trình học tăng cường, và thực hiện tất cả những điều này thay vì chúng ta thiết kế các chi tiết, học hàm phần thưởng hay học toàn bộ chương trình. Vì vậy, đây sẽ là học toàn bộ chương trình học tăng cường. Vì vậy, nó sẽ là, hãy tưởng tượng bạn có một chương trình học tăng cường, bất kể nó là gì, và bạn ném nó vào một số vấn đề. Và sau đó bạn xem mất bao lâu để học. Và sau đó bạn nói, chà, điều đó mất một lúc. Bây giờ hãy để một chương trình khác sửa đổi chương trình học tăng cường này. Sau khi sửa đổi, xem nó học nhanh như thế nào. Nếu nó học nhanh hơn, đó là một sửa đổi tốt, và có thể giữ nó và cải thiện từ đó. Wow, tôi hiểu rồi. Đúng vậy. Hướng đi đầy tham vọng, vâng. Tôi nghĩ rằng nó có liên quan nhiều đến có lẽ là lượng tính toán đang trở nên khả dụng. Vì vậy, đây sẽ là chạy học tăng cường trong vòng lặp bên trong khi hiện tại chúng ta chạy học tăng cường như là điều cuối cùng. Và vì vậy, chúng ta càng có nhiều tính toán, thì càng có khả năng chạy một cái gì đó như học tăng cường trong vòng lặp bên trong của một thuật toán lớn hơn. Vì vậy, bắt đầu từ khi bạn 14 tuổi, bạn đã làm việc trong lĩnh vực AI có lẽ là bao nhiêu, khoảng hơn 20 năm nay. Vậy hãy cho tôi biết một chút về việc hiểu biết của bạn về AI đã phát triển như thế nào trong thời gian này. Vâng, vì vậy khi tôi bắt đầu xem xét AI, nó rất thú vị bởi vì nó thực sự trùng hợp với việc đến Stanford để lấy bằng thạc sĩ ở đó. Và có một số biểu tượng ở đó như John McCarthy, người mà tôi đã có cơ hội nói chuyện, nhưng người có một cách tiếp cận rất khác vào năm 2000 so với những gì hầu hết mọi người đang làm vào thời điểm đó, nhưng cũng nói chuyện với Daphne Keller. Và tôi nghĩ rằng rất nhiều suy nghĩ ban đầu của tôi về AI đã được định hình bởi suy nghĩ của Daphne, lớp học AI của cô ấy, lớp học mô hình đồ họa xác suất của cô ấy, và thực sự bị hấp dẫn bởi cách đơn giản là một phân phối trên nhiều biến ngẫu nhiên, và sau đó có thể điều kiện trên một số tập hợp các biến, và đưa ra kết luận về những người khác thực sự có thể mang lại cho bạn rất nhiều nếu bạn có thể bằng cách nào đó làm cho nó có thể tính toán được. Đó chắc chắn là thách thức để làm cho nó có thể tính toán được. Và sau đó từ đó, khi tôi bắt đầu học tiến sĩ, Andrew, bạn đã đến Stanford, và tôi nghĩ bạn đã cho tôi một bài kiểm tra thực tế rất tốt. Đó không phải là thước đo phù hợp để đánh giá công việc của bạn, và thực sự cố gắng xem xét mối liên hệ từ những gì bạn đang làm đến tác động mà nó thực sự có thể có, những thay đổi mà nó có thể tạo ra, thay vì toán học là gì đã xảy ra trong công việc của bạn. Đúng vậy, thật tuyệt vời. Tôi đã không nhận ra điều đó. Tôi đã quên điều đó. Vâng, đó thực sự là một trong những điều tôi trích dẫn thường xuyên nhất. Mọi người hỏi, nếu bạn chỉ trích dẫn một điều duy nhất mà bạn đã ghi nhớ từ lời khuyên của Andrew, thì đó là đảm bảo rằng bạn có thể thấy mối liên hệ với nơi nó thực sự sẽ làm điều gì đó. Bạn đã có và bạn đang tiếp tục có một sự nghiệp tuyệt vời trong lĩnh vực AI. Vì vậy, đối với một số người đang nghe bạn trên video bây giờ, nếu họ cũng muốn tham gia hoặc theo đuổi sự nghiệp trong lĩnh vực AI, bạn có lời khuyên nào cho họ không? Tôi nghĩ rằng đây là một thời điểm thực sự tốt để tham gia vào lĩnh vực trí tuệ nhân tạo. Nếu bạn nhìn vào nhu cầu về con người, nó rất cao. Có rất nhiều cơ hội việc làm, rất nhiều điều bạn có thể làm về mặt nghiên cứu, xây dựng công ty mới, v.v. Vì vậy, tôi có thể nói, vâng, đó chắc chắn là một quyết định thông minh về mặt thực sự bắt đầu. Rất nhiều trong số đó bạn có thể tự học, cho dù bạn đang đi học hay không. Có rất nhiều khóa học trực tuyến, có khóa học học máy của bạn. Ngoài ra, ví dụ, khóa học học sâu của Andrew Carpathy có các video trực tuyến là một cách tuyệt vời để bắt đầu.
Tại Berkeley có một khóa học tăng cường sâu có tất cả các bài giảng trực tuyến. Vì vậy, đó là tất cả những nơi tốt để bắt đầu. Tôi nghĩ một phần quan trọng của những gì quan trọng là đảm bảo bạn tự mình thử mọi thứ. Vì vậy, không chỉ đọc mọi thứ hoặc xem video, mà hãy thử mọi thứ. Với các framework như TensorFlow, Chainer, Thino, PyTorch, v.v. Bất cứ thứ gì bạn yêu thích, rất dễ dàng để bắt đầu và khởi động và chạy một cái gì đó rất nhanh. Để tự mình thực hành, phải không, về việc thực hiện và xem những gì hiệu quả và những gì không hiệu quả. Vì vậy, tuần trước đã có một bài báo trên Mashable về một thiếu niên 16 tuổi ở Vương quốc Anh, một trong những người dẫn đầu trong các cuộc thi Kaggle. Và anh ấy chỉ nói, anh ấy chỉ ra ngoài và học hỏi mọi thứ, tìm thấy mọi thứ trên mạng, tự học mọi thứ, và chưa bao giờ thực sự tham gia bất kỳ khóa học chính thức nào. Và anh ấy ở đó khi mới 16 tuổi, rất cạnh tranh trong các cuộc thi Kaggle. Vì vậy, nó chắc chắn có thể. Chúng ta đang sống trong thời điểm tốt đẹp cho những người muốn học hỏi. Chắc chắn rồi. Một câu hỏi tôi cá là đôi khi bạn được hỏi là nếu ai đó muốn tham gia AI, học máy, học sâu, họ nên đăng ký chương trình tiến sĩ hay nên kiếm một công việc tại một công ty lớn. Tôi nghĩ rằng phần lớn là về việc bạn có thể nhận được bao nhiêu sự hướng dẫn. Trong một chương trình tiến sĩ, bạn cơ bản được đảm bảo công việc của giáo sư, người là cố vấn của bạn, là tìm kiếm bạn, cố gắng làm mọi thứ có thể để định hình bạn, giúp bạn trở nên mạnh mẽ hơn ở bất cứ điều gì bạn muốn làm. Ví dụ, AI. Và vì vậy, có một người rất rõ ràng, tận tâm. Đôi khi bạn có hai cố vấn, và đó thực sự là một công việc, và đó là lý do tại sao họ là giáo sư. Đó là hầu hết những gì họ thích về việc trở thành giáo sư thường là giúp định hình sinh viên trở nên có khả năng hơn trong mọi việc. Điều đó không có nghĩa là không thể ở các công ty, và nhiều công ty có những người cố vấn thực sự giỏi, và có những người thích giúp đỡ giáo dục những người đến và củng cố họ. Về, nó có thể không phải là một sự đảm bảo và một điều hiển nhiên so với việc thực sự đăng ký vào một chương trình tiến sĩ, nơi mà cốt lõi của chương trình là bạn sẽ học và có ai đó ở đó để giúp bạn học. Vâng, vì vậy nó thực sự phụ thuộc vào công ty và phụ thuộc vào chương trình tiến sĩ. Chắc chắn rồi, vâng. Nhưng tôi nghĩ điều quan trọng là bạn có thể tự học rất nhiều. Nhưng tôi nghĩ bạn có thể học nhanh hơn rất nhiều nếu bạn có một người có kinh nghiệm hơn. Người thực sự coi đó là trách nhiệm của họ để dành thời gian cho bạn và giúp tăng tốc tiến độ của bạn. Vì vậy, bạn là một trong những nhà lãnh đạo nổi bật nhất trong lĩnh vực học tăng cường sâu. Vậy những điều mà học tăng cường sâu đã thực sự hoạt động tốt là gì? Tôi nghĩ rằng nếu bạn nhìn vào một số thành công của học tăng cường sâu, nó rất hấp dẫn. Ví dụ, học chơi trò chơi Atari từ các điểm ảnh, xử lý các điểm ảnh này, mà chỉ là các con số đang được xử lý bằng cách nào đó, và biến thành các hành động của cần điều khiển. Sau đó, ví dụ, một số công việc chúng tôi đã làm ở Berkeley, nơi chúng tôi có một robot mô phỏng phát minh ra việc đi bộ. Và phần thưởng mà nó được đưa ra đơn giản là bạn càng đi về phía bắc, càng tốt, và bạn càng ít va chạm mạnh với mặt đất, càng tốt. Và bằng cách nào đó, nó quyết định rằng đi bộ hoặc chạy là thứ để phát minh, trong khi không ai chỉ cho nó đi bộ là gì hay chạy là gì. Hoặc một robot chơi với đồ chơi của trẻ em và học cách ghép chúng lại với nhau, đặt một khối vào một lỗ mở phù hợp, v.v. Và vì vậy, tôi nghĩ điều thực sự thú vị là trong tất cả những điều này, có thể học từ các đầu vào cảm giác thô cho đến các điều khiển thô. Ví dụ, mô men xoắn tại các động cơ. Nhưng đồng thời, thật thú vị khi bạn có thể có một thuật toán duy nhất. Ví dụ, bạn biết đấy, tối ưu hóa chính sách vùng tin cậy có thể học, có thể có một robot học chạy, có thể có một robot học đứng lên, có thể có, thay vì một robot 2 chân. Bây giờ bạn đang hoán đổi một robot 4 chân. Bạn chạy cùng một thuật toán học tăng cường và nó vẫn học cách chạy. Và vì vậy, không có thay đổi nào trong thuật toán học tăng cường. Nó rất chung chung. Tương tự cho các trò chơi Atari, DQN là DQN giống nhau cho mỗi trò chơi. Nhưng sau đó, khi nó thực sự chạm đến giới hạn của những gì chưa thể thực hiện được, thì thật tuyệt khi nó học từ đầu cho mỗi một trong những nhiệm vụ này. Nhưng sẽ còn tuyệt hơn nếu nó có thể sử dụng lại những thứ nó đã học được trong quá khứ để học nhanh hơn nữa cho nhiệm vụ tiếp theo. Và đó là một cái gì đó vẫn còn ở biên giới và chưa thể thực hiện được. Nó luôn bắt đầu lại từ đầu, về cơ bản. Bạn nghĩ bạn sẽ thấy học tăng cường sâu được triển khai trong các robot xung quanh chúng ta, hoặc các robot đang được triển khai trên thế giới ngày nay nhanh như thế nào? Tôi nghĩ trong thực tế, kịch bản thực tế là một kịch bản bắt đầu bằng học có giám sát, nhân bản hành vi, con người làm công việc. Và tôi nghĩ rằng thực sự có rất nhiều doanh nghiệp sẽ được xây dựng theo cách đó, nơi có một con người đằng sau hậu trường làm rất nhiều công việc.
Hãy tưởng tượng trợ lý Facebook Messenger. Một hệ thống như vậy có thể được xây dựng với một con người đằng sau bức màn làm rất nhiều công việc. Học máy khớp với những gì con người làm và bắt đầu đưa ra các gợi ý cho con người. Vì vậy con người có một số lượng nhỏ các tùy chọn mà phần tử có thể nhấp và chọn. Và sau đó, theo thời gian, khi nó trở nên khá tốt, bạn bắt đầu chuyển vào một số học tăng cường, nơi bạn đưa ra các mục tiêu thực tế, không chỉ là khớp với con người đằng sau bức màn, mà đưa ra các mục tiêu thành tích như có thể hai người này có thể lên kế hoạch cho cuộc họp của họ nhanh như thế nào, hoặc họ có thể đặt chuyến bay nhanh như thế nào, hoặc những thứ tương tự. Mất bao lâu? Họ có hài lòng với nó không? Nhưng nó có lẽ sẽ phải được khởi động bằng rất nhiều bản sao hành vi của con người cho thấy điều này có thể được thực hiện như thế nào. Vì vậy, hãy bắt đầu bằng mã hóa hành vi. Chỉ cần học có giám sát để bắt chước bất cứ điều gì người đó đang làm, và sau đó dần dần thêm vào học tăng cường để nó suy nghĩ về các chân trời thời gian dài hơn. Đó có phải là một bản tóm tắt công bằng không? Tôi có thể nói như vậy, vâng. Chỉ vì học tăng cường thẳng từ đầu thực sự rất thú vị để